Giữa những cánh đồng lúa bạt ngàn, một thiên nhiên hùng vĩ là thị trấn Tanah Toraya. Thị trấn này nằm ở phía nam Sulawesi, Indonesia, và nơi đây được coi là vùng đất của cái chết. Hiếm có nơi nào trên trái đất mà cái chết lại có tầm quan trọng như ở đây. Những truyền thống và tập tục thú vị và có một không hai khiến sự sống của những người quá cố vẫn còn được tiếp diễn ngay cả khi họ đã qua đời. Đó chính là điều làm nơi đây trở thành một nơi rất đặc biệt. Nơi đây mỗi đám tang là một lễ hội. Trong video này chúng ta sẽ đi thăm một trong những lễ hội như vậy. Và việc đầu tiên phải vào quán mua một cây thuốc lá để làm quà cho gia đình đó. Các bạn có thể mang theo nhiều loại quà khác nhau, ví dụ như thuốc lá, đường hoặc một số loại vật phẩm khác. Còn những người thân trong gia đình họ hoặc những người đi theo nhóm ấy thì có thể mua một cái quà đắt giá hơn, ví dụ mua một con lợn chẳng hạn, hoặc thậm chí có thể mua một con trâu. Địa điểm diễn ra đám tang là nơi người dân ở đây luôn sử dụng để cử hành những buổi lễ lớn, những đám tang lớn như thế này. Nơi này có thể tiếp đón được hàng trăm người khách. Và các ngôi nhà ở đây được xây dựng theo kiểu nhà truyền thống hình chiếc thuyền của vùng Sulawesi. Ấn tượng đầu tiên khi bước vào đây là những ngôi nhà truyền thống rất đẹp mắt của người bản địa ở đây. Trong tất cả các ngôi nhà này đều chật kín khách đến tham dự. Ban đầu khó có thể nhận ra đây là một đám tang vì không khí ở đây giống không khí của một lễ hội. Việc đầu tiên khi bạn tới đây là tặng quà cho người nhà của người quá cố. Sau đó bạn sẽ được mời vào ăn cùng những người khách khác. Và sau khi đến bạn tặng quà xong cho gia chủ thì bạn sẽ được phục vụ ăn uống. Đồ ăn ở đây thì là gồm cơm, rồi có thịt lợn, thịt trâu mà người ta vừa xẻ ra để nấu để mời khách đến tham dự ăn. Samuel Tani SIK Jakarta merampok maklum dengan pedoman tokonan laki mempatulah dokter Johan Tolo gunakan antara dokter Johan Tolo Papa Austro Jomena Ale mempatulah dokter Johan Tolo gunakan kau silaman mempatulah Mama Naipon gunakan tofu. Đây là một loại rượu người ta uống thường xuyên trong các buổi lễ như thế này. Cái rượu này làm từ cây cọ, mùi khá thơm và uống thì nó mùi chua chua chứ không có nồng độ cồn cao nên uống không vấn đề gì hết. Đám tang hôm nay là đám tang của hai vợ chồng. Người vợ đã mất được hơn 1 năm nay, còn người chồng đã mất hơn 2 năm nay rồi. Tuy nhiên tới thời điểm này thì gia đình của hai vợ chồng xấu số mới tiết kiệm được đủ tiền để tổ chức một đám tang hoành tráng cho người quá cố. Có một điều đặc biệt là tất cả những người tham gia vào đám tang này đều coi đây là một buổi lễ hội. Do vậy tâm trạng phải vui vẻ. Còn đối với người nhà của người quá cố thì nỗi buồn nên được giữ kín ở trong lòng. Đây là một nghi lễ cực kỳ quan trọng đối với người dân ở vùng này, bởi đó là một nghi lễ đưa tiễn linh hồn của người quá cố về với tổ tiên của mình trong cõi vĩnh hằng. Do đó buổi lễ này phải diễn ra một cách trang trọng và hoàn hảo, bởi nó sẽ xác định địa vị của linh hồn người quá cố khi lên cõi vĩnh hằng.
Nếu gia đình người quá cố chưa đủ tiền để có thể tổ chức đám tang cho người quá cố sau khi qua đời, họ có thể chờ để tiết kiệm đủ tiền. Trước khi lễ tang diễn ra thì những người quá cố chỉ được coi là ốm hoặc đang yếu. Thi thể của người quá cố vẫn được giữ trong nhà, được bôi chất chống phân hủy và được cho thức ăn, thức uống và nói chuyện hàng ngày. Họ vẫn được đối xử như những người vẫn đang còn sống. Gia đình nào càng có địa vị cao trong xã hội thì buổi lễ càng được tổ chức một cách long trọng và đình đám hơn. Điều đó cũng thể hiện qua số lượng động vật sẽ bị giết để làm lễ tế thần. Những người có địa vị cao trong xã hội có thể giết tới đến 100 con trâu trong buổi lễ hội này. Lý do trâu được giết để tế thần là do người dân ở đây có quan niệm là trâu có thể dẫn đường cho người quá cố lên với thiên đường. Trâu là động vật rất đắt tiền ở Indonesia, giá một con trâu có thể lên tới hàng chục ngàn đô la. Do vậy, một gia đình có thể tốn rất nhiều thời gian để có thể tiết kiệm được đủ tiền. Nhiều khi việc tổ chức một lễ tang có thể tốn cả một gia tài. Do vậy, nhiều người cho rằng Tanah Toraja là một trong những nơi đắt đỏ nhất để qua đời. Ngoài trâu, lợn cũng là con động vật được giết để tế thần trong những lễ hội như thế này. Tùy thuộc vào địa vị của gia đình người quá cố, những lễ tang thế này có thể kéo dài đến hàng tuần. Những người tham gia không chỉ là những người thân thích, họ hàng, bạn bè, mà cả những người láng giềng, những người tình nguyện đến đây để giúp đỡ gia đình, để việc tổ chức lễ tang diễn ra một cách suôn sẻ nhất. Họ giúp đỡ gia chủ bằng cách phục vụ đồ ăn thức uống cho những người khách tham gia lễ tang. Kita minta RE. Aku sudah. Cantik. Kalau sih Ini yang yang lebih enak. Lễ tang này có một người điều khiển chương trình. Người này ngồi ở dưới vị trí nơi đặt quan tài của người quá cố. Nơi đặt quan tài của người quá cố cũng là nơi tấp nập nhất trong cái buổi lễ này. Vì những người tham gia đám tang này đều muốn lên đây chụp vài kiểu ảnh để làm kỷ niệm bên chiếc quan tài. Với số lượng động vật được giết để tế thần rất là nhiều,
Do vậy gia chủ không thể nào ăn hết được tất cả số lượng thịt đó, nên khách có thể mang một chút thịt đó về, hoặc họ có thể tặng lại nhà thờ, những người nghèo, những trẻ em mồ côi. Gian VIP là gian dành cho những người có địa vị cao ở địa phương, hoặc những người giàu có là bạn bè của gia chủ. Đây là một sự kiện rất trọng đại đối với gia đình. Do vậy để lưu giữ những kỷ niệm này, gia chủ nhiều khi phải thuê một đội quay phim chụp ảnh chuyên nghiệp để ghi lại tất cả những cảnh trong đám tang này. Phân phát thịt cho những người tham gia cũng là một cách tỏ lòng biết ơn của gia chủ. Một phần không thể thiếu trong buổi lễ này là những điệu nhảy. Điệu nhảy này được dành riêng cho người quá cố, và nội dung của nó là diễn tả sự thương tiếc của người ở lại đối với người đã ra đi. Những người đàn ông tập hợp lại thành một vòng tròn. Vòng tròn này diễn tả vòng sinh tử. Và điệu nhảy này cũng nhằm để giúp đỡ linh hồn của người quá cố đến được đích một cách nhanh nhất. Họ vừa nhảy vừa hát theo nhịp điệu chậm rãi. Mỗi điệu nhảy sẽ diễn ra nhiều lần trong ngày, và mỗi lần có thể kéo dài hàng tiếng đồng hồ. Trong ngày cuối cùng của lễ tang sẽ diễn ra lễ chôn cất cho người quá cố. Theo tập tục của người Torea, trước đây những người quá cố sẽ được chôn cất trên các vách đá. Vì đa số người dân ở đây theo đạo Công giáo, do vậy ngày nay những người qua đời sẽ được chôn cất ở trong các nghĩa trang Công giáo bình thường. Đây quả thực là một lễ hội chứ không phải đám ma. Và mình hy vọng là vừa mang đến cho các bạn một trải nghiệm thú vị nữa từ Indonesia. Xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các trải nghiệm tiếp theo.